Chào mừng các bạn đến với tin 7AC, luôn cập nhật những thông tin mới nhất, nóng nhất trong ngày về thể thao giải trí. Mời các bạn đón xem. Cú trượt ngã của Ngọc Trinh. Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Trịnh Hòa Bình, sự việc của Ngọc Trinh là cái giá phải trả cũng như lời cảnh tỉnh khi người nổi tiếng ngông cuồng và thách thức dư luận, cơ quan chức năng. Ngọc Trinh trượt ngã. Sáng ngày 20 tháng 10, trao đổi với Tiền Phong, Phó Giáo sư Tiến sĩ Trịnh Hòa Bình, Giám đốc Trung tâm Dư luận Xã hội, Viện Xã hội học Việt Nam cho biết, vụ người mẫu nội y Ngọc Trinh bị tạm giam là hệ quả tất yếu. Thời gian gần đây, Ngọc Trinh gây xôn xao dư luận khi làm xiếc trên xe phân khối lớn như buông tay, nằm trên yên xe, gây mất trật tự ở nơi công cộng. Đây là hành động nối dài chuỗi hành xử bất thường của Ngọc Trinh. Phó Giáo sư Tiến sĩ Trịnh Hòa Bình phân tích Ngọc Trinh thuộc tuýp người nổi tiếng muốn nổi hơn nữa bằng những hành vi ngạo ngược, giống bão. Cô ta từng có những phát ngôn gây sốc, hành động thiếu chuẩn mực như truyền tải thông điệp bảo vệ môi trường lại mang trang phục thiếu vải hay thiêu đốt bằng những bộ nội y phản cảm. Tất cả đều nhằm mục đích đạt đến sự nổi tiếng. Tuy nhiên, những chiêu thức đó lặp đi lặp lại trở nên cũ xích và không hiệu quả. Ngọc Trinh tìm đến những cái độc đáo hơn, ngông cuồng hơn. Tôi cho rằng những hành động của Ngọc Trinh không tùy hứng mà có sự tính toán nhằm câu view, câu like, thậm chí để kiếm tiền. Cô ấy cũng không thuộc diện chân dài não ngắn hay ngu dốt, thiếu tri thức đến mức tự đắp đầu vào tường. Trước đó, rất nhiều người bình thường đã bị xử phạt khi có hành vi vi phạm pháp luật. Chỉ có thể lý giải là Ngọc Trinh không vô tình. Đương nhiên cô ấy phải nhận hậu quả cũng như hình phạt thích đáng, Phó Giáo sư Tiến sĩ Trịnh Hòa Bình nói. Đồng tình quan điểm với Phó Giáo sư Tiến sĩ Trịnh Hòa Bình, chuyên gia truyền thông Nguyễn Ngọc Long cho rằng Ngọc Trinh là nạn nhân của chính bản thân mình và những trò lố trong showbiz. Tháng 6 năm 2014, dư luận ồn ào chuyện Ngọc Trinh quay clip quảng cáo khoe thân trong phòng tắm. Nhiều chuyên gia luật lên tiếng về khả năng Ngọc Trinh bị phạt. Nhưng đó không phải lần đầu Ngọc Trinh gặp vấn đề về việc hở bạo của mình. Năm 2019, cái tên Ngọc Trinh cũng được bàn tán khắp mạng xã hội và truyền thông khi cô xuất hiện tại liên hoan phim Cannes với trang phục hở hang, khoe thân. Năm 2022, cô bị tố đạo nhái thiết kế dành riêng cho Kendall Jenner của nhãn hàng Gen. Sau đó, khán giả chỉ trích những người mẫu và yêu cầu cô công khai xin lỗi vì hành vi ăn cắp chất xám của người khác. Nhưng Ngọc Trinh nhất định không xin lỗi. Bên cạnh những sự việc lùm xùm có khả năng dính dáng đến luật pháp, Ngọc Trinh còn nổi tiếng bởi nhiều phát ngôn gây tranh cãi như không có tiền thì cặp đất mà ăn. Tôi ngu nhưng giỏi kiếm tiền, đàn ông nghèo chắc tôi không yêu đâu, tôi không ngại khi bị nói là ăn bám tiền đại gia. Chuyên gia nhận định những phát ngôn và việc làm phản cảm của Ngọc Trinh kể trên không sai về luật pháp nhưng sai với chính bản thân cô, vì đã vô tình đẩy cô vào thế đi dây giữa những điều được và không được phép làm, giữa tự do và tù tội. Ngọc Trinh từ chỗ chập chững đi dây vô tình không để lại hậu quả gì, đã tiến dần đến mức tung tăng chạy nhảy. Và hôm nay, Ngọc Trinh trượt ngã, chuyên gia Nguyễn Ngọc Long nói. Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Trịnh Hòa Bình, từ sự việc của Ngọc Trinh, chúng ta cần nghiêm túc nhìn nhận vấn đề người nổi tiếng và mạng xã hội. Chuyên gia cho rằng đây là vấn đề nhạy cảm bởi câu chuyện không chỉ nằm ở khía cạnh người nổi tiếng dùng mạng xã hội. Đôi khi họ có những hành vi sai trái, ngông cuồng, nổi loạn ở nơi công cộng, thách thức cơ quan chức năng. Rõ ràng họ mang thêm rác vào không gian mạng thông qua hành động sai. Vốn những hành xử không phù hợp với chuẩn mực đạo đức xã hội có tác động xấu thì ảnh hưởng của người nổi tiếng biến nó thành tác động kép. Nó khiến hình ảnh của họ trở nên xấu xí, méo mó và ảnh hưởng không tốt đến giới trẻ, công chúng. Chuyên gia nhận định cần cấm sóng, hạn chế hình ảnh người nổi tiếng lệch chuẩn. Phó Giáo sư Tiến sĩ Trịnh Hòa Bình cho rằng lực lượng chức năng, cộng đồng cần cứng rắn và có hình thức xử lý thích đáng trước những hành vi lệch chuẩn của người nổi tiếng. Việc xử lý một hành vi cụ thể còn có tác dụng ngăn chặn nó biến tướng trở thành trào lưu nguy hại trong xã hội. Dường như đang manh nha hiện tượng nổi tiếng lệch lạc. Giới trẻ thường thích thú và làm theo những hành vi lệch chuẩn. Trong bối cảnh người nhà tập tành nổi tiếng thì những hành vi đó nếu không bị chặn đứng sẽ rất khôn lường, Phó Giáo sư Tiến sĩ Trịnh Hòa Bình nói. Nếu như trên thế giới đã có hình thức phong sát với nghệ sĩ vi phạm pháp luật hay đi ngược lại quy chuẩn về thuần phong mỹ tục, giá trị đạo đức, thẩm mỹ của xã hội thì ở Việt Nam thuật ngữ này chưa rõ ràng. Chúng ta có thể không dùng khái niệm phong sát nhưng trong trường hợp người nổi tiếng lệch chuẩn cần cấm sóng, hạn chế hình ảnh, tài khoản mạng xã hội để họ không có cơ hội tung rác lên mạng. Phải như thế mới đủ sự răn đe. Nếu xử phạt bằng tiền chỉ như muối bỏ biển hay gãi ngứa khiến họ càng ngạo nghễ, ngông cuồng hơn, chuyên gia đề xuất. Phó Giáo sư Tiến sĩ Trịnh Hòa Bình cũng gợi ý người nổi tiếng nên sử dụng mạng xã hội một cách thông minh. Không phải họ là người nổi tiếng thì được hành xử khác với người bình thường, họ bình đẳng với mọi người. Tức là họ phải có hành vi chuẩn mực trong khuôn khổ nhất định của pháp luật, đạo đức và giá trị chung của xã hội. Tôi không phản đối việc người nổi tiếng có thủ thuật khi dùng mạng xã hội. Họ có thể tìm tòi những cái mới, độc đáo trong cách thể hiện chứ không phải trong tư tưởng, nhất là tư tưởng lệch chuẩn. Hãy luôn nhớ rằng người nổi tiếng cũng bình đẳng, khi sai họ phải chịu trách nhiệm với hành vi của mình, không có vùng cấm, Phó Giáo sư Tiến sĩ Trịnh Hòa Bình nhấn mạnh.
chuyên gia truyền thông Nguyễn Ngọc Long cũng nhận định việc nghệ sĩ bẩn dùng mọi thủ đoạn để được dư luận và truyền thông chú ý gần như trở thành công thức. Showbiz Việt đang có quá nhiều nhem nhuốc với những người được cho là nghệ sĩ nhưng coi thường nghề nghiệp, coi thường tiền bối, coi thường dư luận và thậm chí là coi thường pháp luật. Họ vẫn điềm nhiên sống, điềm nhiên làm nghề và điềm nhiên đạp lên dư luận, truyền thông. Đành rằng việc làm của họ chưa sai tới mức bị truy cứu vào khung hình sự, nhưng chính điều đó sẽ là tiền đề để quen quá hóa nhờn. Xã hội dần hình thành một đám đông nghệ sĩ bẩn coi mình là trung tâm quyền lực, có thể làm tất cả vì mình là nghệ sĩ. Người này nhìn vào để học người kia, thế hệ nghệ sĩ sau học hỏi và làm lố hơn người đi trước. Miệng Mỹ từ được đám đông tung hô, danh hiệu tự phong như nữ hoàng, ông vua, bà chúa cùng với những đặc quyền. Đặc lợi có được từ sự nổi tiếng khiến người trong cuộc cho rằng mình thực sự là thượng đẳng và pháp luật không thể hoặc không muốn đụng tới mình, chuyên gia cho hay. Theo chuyên gia, Ngọc Trinh có thể có tội với pháp luật nhưng vẫn có công, thậm chí có công rất lớn với những nghệ sĩ bẩn đang lơ lửng trên mây. Hình ảnh Ngọc Trinh sửng sốt khi tra tay vào còng là hồi chuông cảnh tỉnh chỉ cần cắn qua làn danh pháp luật, không ai có thể là vùng đất cấm. Cảm ơn các bạn đã xem hết tin. Chúc các bạn một ngày vui vẻ hạnh phúc. Đừng quên đăng ký kênh để cập nhật những thông tin mới nhất. Xin chào và hẹn gặp lại.